Hello, xin chào tất cả anh em đã quay trở lại với kênh của mình. Thì hôm nay chúng ta sẽ đến với tập tiếp theo của Anh Lân đi bộ, tập thứ 8. Thì hiện tại mình đang điều tra cái vụ án mạng ở trong khách sạn Ocean View anh em ạ. Đây, hiện tại tôi đã mở được cái khu vực đường đi tiếp theo của khu khách sạn rồi. Đây, nhìn không, ghê không, đầy máu này. Từ tôi lắp ghép tôi hơi có hội chứng OCD anh em ạ. Nhìn trông mẹ nó cứ thế đeo đâu bừa quá. Tôi ghép lại đẹp hợp lý luôn. Nhồn vua xếp hình đó anh em. Đấy, thế này đây, tập trước tôi thủ được khỏa soi căn nòng dài đây. Đấy, cùng anh Lân có cho mình khẩu soi căn rồi. Nó bướng là một viên vào đầu. Ui, cái gì đấy? Ôi, anh ơi, từ từ anh ơi. Ui, đi. Hình như kịch bản này bắt mình chết, bắt tôi phải chết rồi. À đéo, tôi chết thật rồi. À đâu, đúng rồi, kịch bản đúng rồi, đúng rồi, tôi chưa ngu đâu. Kịch bản nhá. Đây là kịch bản đấy. Đéo phải à? Chết thật à? À, như này. Từ ôi, tôi hết pháo sáng rồi, làm nào bây giờ? Từ. Ui anh. Ui, tôi biết. Ê. Ê. Nhanh. Ôi, ôi mẹ ơi. Mày đợi đấy, bố mày hồi máu. Lợi này có tốc biến cơ anh em ạ. Hết mẹ pin lắm nào. Không bị van đó à? Té anh em ạ. Ui, địt mẹ anh ơi, đừng đuổi em nữa. Nó đuổi tôi sao? Cái gì ý tưởng đéo gì đây anh ơi, thì mẹ chạy lom chạy đi. Té anh em ạ, thằng này kinh khủng quá, thằng bao vi bộ kinh quá. Và cao thủ võ lâm thôi. Đi đường nào? Gặp cao thủ võ lâm rồi anh em ạ. Thôi đi phải cho đi. Anh em có phòng 666 anh em này. 6 là một con số biểu tượng quỷ dữ đấy. Ôi cười mà. Hết sạch pin ạ. Tôi đeo răng mẹ. Có pin với lộ diện mấy thằng này mà bắn được. Về. Tôi đi vào vòng. Ui, còn đầy máu này. Con này pin bạn. Anh em được không? Còn 6 anh em biết đấy, biểu tượng quỷ dữ này anh em. Cũng cái phòng này luôn. Đầy máu từ vào đấy. Mà đây không biết có kiểu gì cũng công nghệ va thằng nào xem. Có gì không? Từ cầm sẵn khẩu so căn tầm nòng dài á. Cho nó ra một phát là mỏm. Đút phát là mồm, đút khả năng vào mõm. À, đi lên rồi đúng không? Phải vào thôi. Ngày xưa các thể 666 tôi nhớ có một kênh ngày xưa cũng kiểu kênh YouTube ma ám Creepy Pasta, kênh 666. Anh em tò mò thì thử search thử xem. Ôi creepy luôn. Ôi xem tôi bị ám ảnh luôn mà.
Ui rồi ôi, mẹ đỏ chót thì anh ơi. Ui anh ơi. À, thằng có vợ trùng cuối ở đây này. À, phải đây, trùng cuối đó. Nếu mà đang hết pin thôi. Chúng ta cũng pin ra đây. Từ để cửa mở có gì chạy được. Ờ. Đệt mẹ pin ạ. Ông này đi cửa để cho vào với nhau nhỉ. Ơ, lạ nhỉ. Đi rồi. Từ tôi phải lấy cả trước cái này ra. À đây. Let's talk about the murder victim. The lady who was killed in the climax of the play. The leading lady. Oh, it was an honor. Ui, sao tối thế? Okay, let's talk about the murder victim. The lady who was killed in the climax of the play. The leading lady. Oh, it was an honor to get to work with her. A grand dame for sure. Grand dame. She went back a long time. Kept insisting she had seen the long-lost original script of the play. She'd been with this mysterious writer, his muse. That was her role in the play. Nàng thơ. She was staying in thơ. room 108, where the murder happened. The set of the final scene, right. The devil comes, an unstoppable force crashing through the hotel through each scene. Như kiểu câu chuyện bọn này nó diễn ra xong rồi nó thành sự thực luôn nhỉ, ra ngoài đời luôn đấy. Meeting his muse. It turns out he knew her. He'd only joined the play to get to her. To murder her. Ui ôi. Ui chạy. Đánh câu thua anh em ơi. Lại quay lại à? Ôi. Tôi phải đi đâu nhỉ? Hoàng. Scratch anh em ạ. Bự lờ màu thế. Ở bên này chắc rồi. Úi dồi. À, chặn này đúng không? Đấy, ở đây. Chạy đây đúng không? Chuẩn bài chưa? Nhanh. Hé. Một này sống rồi. The dark presence had come for me. Drawn to the story I was writing as it grew darker. À đây có lưu, cho có lưu mà. Có lưu cái.
Không có tí pin được mà. Chết rồi, hết pin rồi anh em. Hết máu me rồi. Từ tôi sẽ có một cái phân cảnh mới anh em ơi, đoạn cao trào sau cái quỷ dữ. The Muse was the murder victim. The final scene took place in room 108. Cảnh cuối nó diễn ra ở phòng 108 đúng không? Cái gọi là hiện trường sẽ nằm ở phòng 108. Đã quay đây. Có ra ngoài mà. Thay đổi cảnh liên tục là tôi nhớ cái kiểu đang chỗ này đang là phòng xếp house, ra đây đổi khu vực là tôi nhớ đến con nhiệt lê ở kia quay đi quay lại phát mất thành phòng khác luôn mà. Không phải quá đâu. Có chìa khóa của 8 không? Mà thế kiện năm bao nhiêu mà dùng quả máy tính thì bạn phải luôn này, còn Windows 97 này. Cút nhá, đéo nhu cầu nhá. Ui rồi ôi, ui mẹ bà tới đâu đánh nhau kìa. Lợn này. I needed to find the Muse. Ui rồi. Ui rồi. Ui rồi. Ấy. Kìa kìa. Nó hết đạn. Vào đây anh em ơi. Đây cái đã. Vào đây cái đã. Có điên quá. Thì mẹ đã lâu vãi rồi cái khẩu lồn này. Còn một cháu rồi đi rồi anh em ơi. Ấy. Anh ơi. Cháu điên nữa. Khổ lắm, đã lâu vậy. Nhanh hơn không ạ? Lưu cho lưu cái rồi ạ. Được bảo lưu sau luyện hiện ra 3 tháng tiếp theo nhá. Ui lại còn từ phần 108. Ok chúng mày. Tạp đây đúng không? Chuẩn luôn. Bây giờ tôi sẽ đổi cốt truyện sang cái đoạn cao trào này. Đây. Để mở cửa bên này. Chuẩn bài luôn gì nữa. Đã nhanh hộ em không ạ? Lâu vãi đây. Vào đây mày đổi cảnh quỷ dữ đúng không? Không được. Phòng này là khu khác rồi. Nó hiện nó vừa hiện cái đĩa. Ui. Nó chót rồi. Mẹ cửa vào. Đấy, lịch sự. Ra vào đóng cửa. Đi lại cái gì đây? Lạc lối bên bờ giữa rừng núi và biển cả, con cứu và con hiêu phản hồi trong chuyển động. Trong phòng hắn sẽ làm hại cô ấy. Hắn đã bị cô phát hiện, câu chuyện của hắn kết thúc, sự cô ấy thì không. Hip hop luôn. Đây nghi thức để dẫn tất ngươi, bạn bè của ngươi sẽ thấy hắn khi ngươi đã biến mất. Nhằng quá anh ơi. Mở mẹ cửa ra nhanh. Đây hiện trường đây. Ui rồi. Cái này là CTL Waiver đúng không? CTL Wave đúng không? Another step. Somehow I was closer to home, closer than ever before. It's you again, the FBI agent, Saga Anderson. Hai người đã gặp nhau rồi. I could feel it. You helped me get closer to escaping. Wake? Are you still trapped? The clicker. We can. You know about the clicker. Này, tôi có một cái phỏng đoán nhá, là cái thằng Wick đang bị bọn FBC bắt, là thằng Scratch anh em ạ. Wick, Alan Wick là mới thật này, vẫn đang bị kẹt. Và Alan kiểu đã được cứu lên bò lên từ dưới biển ấy, là thằng thực thể bóng tối nó giả dạng.
have to stop Scratch. I have to find Return. I need to get back to my apartment. I'm writing a story to get through. Initiation. It's the only way. The story. You can do that. You can write out. It lasted only for a moment, like 2 planets passing in orbit. Saga Anderson was helping me go deeper, closer to escape. Somehow, I had to trust her. Parliament Tower. I had to get back to my apartment. Có là căn hộ My rồi. study. I had to find the manuscript of Return. À đoạn này tôi nghĩ là lấy được cái đĩa giải được vụ án là chắc là ấy rồi, chắc là xong cái chương khách sạn rồi đấy. Thế xong rồi. Vụ án đơn giản thế, tìm nạn nhân là xong. Bây giờ tìm vợ mình, có Alice đúng không? Khách sạn đã xong rồi anh em ạ. Cút thôi. Hình như cái anh em sẽ phong phải không? Dán đầy cái gì như kiểu phong ấn ấy, bàn thảo để phong ấn cái chỗ này lại. Té rồi. Chim cút. Có mấy cháu đây à? Như Lý Tiểu Long luôn. Được chưa? Mọi người ra ngoài rồi. Về lại khu cái tháp mà Berlin rồi. Yeah, đi đâu? Đuổi mình đấy. Làm viên luôn. Parliament Tower was here again. Zane said the manuscript of Return was the key to escaping. Thôm trên nói cho mình biết là bản thảo của cái tập Return đấy, trong cái chương tiểu thuyết của Alan là chìa khóa để thoát ra khỏi đây. Ok. Theo phong tục là mình đã xong cái chương 5 rồi đúng không anh em? Xong cái Ocean View rồi. Thì mình sẽ sang nhân vật của Saga Anderson anh em nhé. Tiếp tục với bây giờ mình sẽ phải trở về để đến, chắc là tôi nghĩ là đến cơ quan FBC để gặp lại Alan thôi. Giải cứu được Thor và Odin rồi mà, biết được gọi là nguồn gốc về gia đình mình rồi. Sang Saga nào. Để chơi cái Pro Anh Lân này lú quá anh em ạ. Chìm đắm quá. Chìm sâu vậy. Được rồi, trở lại với chị đẹp nào. Ồ, chị đẹp là full đồ rồi này, tất bớt đồ nữa. Cái hộp giày đâu nhỉ? Đây. Chị đẹp bây giờ anh em thấy không? Chị đẹp bây giờ mẹ trang bị đầy đủ vũ khí luôn, không thiếu cái gì. Tôi vẫn thích chơi chị đẹp hơn, đầy đủ vũ khí. Nó mang thuần giống phần 1 ra anh em ạ, thay vì kiểu tâm linh lú láo như kiểu Rô Anh Lân. Nào bây giờ mình sẽ gọi nhiệm vụ của mình là đây rồi, đi đội cảnh sát này để đưa công tác cho anh Lân. Anh Lân đang đâu nhỉ? Ai đội cảnh sát đây? Đây. Tại mình có thể cắt cái đúng không? Cắt được ra đây để cắt mấy cái này để ấy này. Để lấy thêm đồ, đạn dược các thứ. Tôi lười quá, đi về mẹ đi cho nhanh.
Đường nào nhỉ? À đây đúng rồi, đúng đường rồi. Ôi, về thị trấn rồi anh em ơi, đã cảm giác an toàn rồi. Chỉ có người cái là cảm giác đỡ sợ. Đâu hết rồi. Có băng tanh này. À đây có người này. Từ từ, có điểm đằng sau tôi cần phải check này. À đấy cái này. Lịch sử của cái nhà nghỉ thôi. Ở đây ở đây tôi xếp học xếp rồi đó. Các bạn cái chức năng xếp cloud của con cái lâu trời em kiệt đần lắm anh em ạ. Mẹ toàn kiểu thì thoảng thoát game ra vội quá ấy. Nó mất mẹ xếp luôn mà. Thế là tôi cứ xếp đi đến đoạn xếp pháp cho chắc, không mệt lắm. Đấy, xếp cái cho chắc. Xếp tay luôn đấy, xếp menu luôn, không cloud xếp đâu, đần ác luôn, đần luôn. Ông trời ơi, bây giờ tôi toàn lấy free game hoặc là game độc quyền, nhưng còn Alan thì mới mua chứ không. Con này mà có trên Steam mà tôi mua rồi đấy, nếu mà mua Epic thôi. Ác luôn. Còn lâu chờ. Tiền bây giờ mấy anh Tencent đổ hết vào làm phát free game rồi, nếu cải tiến cái lâu chờ đi gì cả. thì giờ tôi chơi tôi còn bị đít ra ngoài mà, cái lâu chờ Epic này cáu luôn, đang căng thẳng bay mẹ ra ngoài luôn. Ra nhìn cái gì đó trong bí ẩn nhỉ, đội mũ này, không nhìn vào tường này, không mà nói những câu kiểu ám ạ, nhiều sự ẩn dụ. Ngầu không, ngầu đét. Mình đang đâu, quẻ đây được sát đây, vào đây đúng không? FBI open up. Power's out. Always a good sign. Anyone here? Rồi anh em rồi sắp bị bớ rồi. Agent Estevez? Is that you? Anderson? Ui, Didn't I tell you to fuck off? Looks like it's tao a đến good thing I didn't. cứu may em, Looks nói like- nhiều không? My leg's busted, so I'm gonna need your help. Listen, there is a person out there with you invaded by something that We call the shadow, and if you A don't... taken. Yeah, I'll handle it. Tôi nghi ấy là sẽ ra là thằng Alan mình cứu về ấy, nó là Scratch anh em ạ, nó không phải Alan đâu. Alan thực sự vẫn đang bị nhốt trong thế giới bóng tối, trong overlap ấy. Tìm một kịp này. Nó đang làm gì nữa? Ui, anh ra đấy à? Ui, trông thế. Ui, ui, tôi bắn vào ngực nhá, nổ ngực nữa rồi, bây giờ tôi bắn chục viên nó mới chết. Sợ thật sự. Vợ trâu rồi. Ủa, chết luôn này. All clear, Estevez. Lại đạn 308. Sợ thế nhỉ. Không phải là cần số căn chắc là nhanh hơn này. Tôi muốn tiết kiệm đạn số căn.
Không một tốt. Holding cells. Phòng giam. Is that where they're keeping luôn. Wake? Kìm cắt được Door's không? locked though. Tôi biết đi. Phòng cổ giáo phái được không? Niệm chú để mở cửa. Khóa từ xa này. Đấy, Need to phòng find giam. the key. Được, chắc là con kia nó cho mình chìa khóa. Đợi tí, đợi tôi tí nào bây giờ vào sẽ đi điều tra phát. Get the clicker to Wake and make him fix his attempt to play God. Đến nó lại vồ ra. Tao là Scratch đấy, bất ngờ chưa? Vụ án sự thật là hư cấu đây. Chưa ấy được này. Câu chuyện chưa xong. Chưa giáo phái này. Có tên That gì nhỉ? leg doesn't look good. STVS. Feels even worse. STVS. But thanks for saving the rest of me. We should talk. Mày cố trước mày vừa đuổi tao xong nhá. Mày đấy, bố mày ghim mày đấy. Con liên bang này. Từ bây giờ mình Alex Casey á, anh trai đồng nghiệp à? Have you found my partner, Agent Casey? Ưu tiên hết đồng nghiệp của mình. Found him out in the woods. He had a close encounter with the shadow. And it did tìm something đéo to cứu him. về Is he bảo đây okay? trong rừng. He's alive. Bạn We ấy đâu? took him down to the morgue for an examination. Ah, Haven't heard anything that's- since the attack. What happened here? Where to fucking start? Alex Casey vẫn sống rồi, thì ok rồi. We came to check out a system alert at Cauldron Lake, but it's worse than we could handle. Real boondoggle. The police, my own agents, most were invaded before we could even react. What did the FBC come here to do? Bright Falls is the site of a recurring Altered World event. The shadow is stronger than we expected. We're low on resources. Problems at HQ. Thái quyền như ở Liên But Hợp we Quốc do rồi have phải? equipment for dealing with the shaded threat. We were just caught off guard before we could set Bọn it này up. cũng biết đến cái thực thể bóng tối á. Where is Wake? I know what's going on here. Wake can fix this. Alan Wake is a para-utilitarian. The word's a mouthful, so you know it's serious. We have him locked up in the holding cells per protocol. He's connected to the shadow in Đây, con some này way. chắc đưa cho mình chìa khóa đây. Estevez, I need to see Wake. How do I get into the cell block? Okay. Protocols don't mean that much at this point anyway. Don't make me regret this, Anderson. Until the power's back on, the door to the holding cells won't open. There's a fuse box downstairs in the basement. Here. You'll need these keys. Bây giờ mình có chìa khóa anh em ạ, nhưng mà phải có điện cơ. Cửa Back vẫn into dùng the bằng điện. morgue, huh? Fantastic. Ôi, xuống kia lấy rồi. Xuống kia đấy rồi anh em ạ. Xin cái bản đồ đồ cảnh sát luôn. Xem nào. Mất vào công tắc. Nhiệm vụ của mình là lấy cầu chì ở tới tầng hầm không? Xong rồi lắp vào cái hộp cầu chì. À tư, cầu chì The tìm cell đâu nhỉ? door won't open without power. Nó bị cháy mẹ cầu chì rồi. À từ từ. Cấp súng của anh em ơi.
Đây rồi. Tăng tốc độ nạp đạn lên. In one fluid motion, Saga cracked open the shotgun, sending the empty hulls flying over her shoulder, and slammed the new shells in faster than she had imagined possible. Đấy. Ui. Tôi nâng cái này là giết địch hồi máu này. Con phết nhỉ. Một 2 phát bắn được 2 tên nỏ trước khi nạp đạn. Ui, thế thì đam gấp đôi đấy. Đạn xuyên qua là trong bóng tối. À cái này cái hay này anh em ơi. Mình không cần phải dùng đèn pin để làm nó lộ diện nữa. Bắn một phát là xuyên qua cái, bắn phát là nó dính đòn luôn. Mình không phải khiến đèn pin vào nó ấy. Bình thường mình sẽ phải chiếu đèn pin để nó lộ diện đúng không? Mà sau nó sẽ không được bảo vệ bởi bóng tối nữa. Bắn được người nó đấy, nâng cái quả đấy lên là bắn xuyên bóng tối luôn. Được đấy nhở. Mà thôi mẹ này, thế bây giờ tôi nâng được cơ, khó vãi. Tìm phải có cái hộp đồ ăn trưa của thằng Casey mới được. Cái đấy nó giấu lắm. Đây mình đang quay lại tân này, bây giờ xuống kiểu gì? À từ từ, đây mình sẽ phải đi đường này để xuống đúng không? Anh Wick bị nhốt anh đấy xem nào. Đây, phải có. Đây. Lại xuống tầng hầm anh em. À, trước hết tôi sẽ phải đi tra còn gì trong này không? Đồ đạc gì không? Xin cái pháo sáng hợp lý. Chỗ này không xếp house nữa. Ô anh em ơi, số khăn xịn. Từ nhá, nghiên cứu. Từ. Bây giờ tôi đã số khăn xịn. Cái gì đây? Đề xuất nghiên cứu này. Alan Wake và sự kiện vụ liên quan đến giáo phái. Vào năm 2010, nhà văn Alan Wake nghi ngờ là một dị nhân được cho là đã biến mất ở Hồ Vạc. Một địa điểm được biết đến là ngưỡng cửa, chắc là đường vào overlap ấy. 3 năm sau, một nhóm nhỏ chịu trách nhiệm về nhiều vụ giết người đã bị các nhà điều tra liên bang bắt giữ tại thành phố New York. Những vụ giết người gì ấy là sự tái tạo lại những cái chết được tìm thấy trong tác phẩm của Alan Wake. Các cuộc thẩm vấn với những cái xác nhận cho thấy họ coi Wake là một nhà tiên tri, tự gọi mình là giáo phái của anh ta và coi tiểu thuyết của anh ta là những văn bản thiêng liêng. Vì Wake mất tích vào thời điểm đó nên khó có khả năng anh ta có bất kỳ liên quan cá nhân nào đến giáo phái này, ít nhất là không có bằng chứng nào. Ngay sau khi giáo phái ở New York bị giam giữ, một tổ chức được gọi là giáo phái thần cây bắt đầu hoạt động xung quanh Hồ Vạc cùng khu vực Wake đã biến mất. Đây hiện là tổ chức thứ hai tự coi mình là một giáo phái có mối liên hệ trực tiếp với Alan Wake. À, trước đây có một giáo phái là giáo phái ở New York rồi. Hoạt động tại địa điểm mà anh ta nhìn thấy lần cuối. Tôi đề xuất rằng đây không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên và muốn được phép tìm kiếm mối liên hệ giữa Wake và giáo phái thần cây. Từ thôi cách nào để mà A1 B2 cái gì đây? Đừng quên A bằng 1 B bằng 2 C bằng 3 Y bằng 9 G bằng 0 K bằng 1 L bằng 2.
đâu nhỉ? Từ loại FBC đâu nhỉ, từ từ xem nào. That's not right. Đây. Từ mật mã gợi ý tôi ở đây này. Mr. Đo anh em này. Cứ trong cái bàn thôi. Đây, gợi ý trong cái bàn này. Mất trí nhớ, cách mạng não bộ. Có 4 từ nhá, à có 3 cái đúng không? 3 MNOP. G bằng 9. À G bằng 0. K1 L bằng 2. Cái bên này sẽ là 3 số. Và mật mã này sẽ là gì? UFO không? Hay UFO nhỉ? UFO, thực hiện UFO. UFO. Không phải. G bằng 4, à Y bằng 4 này, à Y bằng 9 chứ. 4 5 6 7 8 9. Đấy, quay được lại 11 10 là 11 12 lấy số cuối anh em ạ. Vậy là U đây sẽ là 2 này, 13, 14, 15, 16. 8 không? 8 6 8 6 2 3 4 5 8 6 5. Mở đi anh. Không phải à? UFO mà nhỉ? Tôi nhớ là UFO đúng không? Đừng có quên. Hai này, 3, 4, 5, 6. Thì Quy là Quy là 6, R là 7, S là 8, S là 8, T là 9, 0 065. Đéo phải nhá, đéo phải. À U chứ. S là mấy? Sáu 65 là đúng rồi. Tôi lại phải dùng viết giấy cho chắc.
À, 165. Ở đéo phải. Cái điều mấy cái chữ này thôi, khác lại với nhau thôi đúng không? Chữ nào nhỉ? Tôi tưởng là chữ U bao, hình như không phải chữ U bao rồi. Để tôi đi khám phá xem xung quanh có gì không. Đây xuống tầng hầm rồi. Sáu năm nó không phải mới đâu chứ. À hay là FBC nhỉ? Hay FBI nhỉ? Tôi nghĩ là FBI đấy. Đi sẽ không. F là 6. B là 2. Y là 9. Đéo phải rồi, FPC tôi xem. Đéo được anh em ơi, đéo được rồi, làm giờ. Ảo bộ này, mất trí nhớ đấy. Có mẹ đi lấy cho nhanh. Vợ khóa đi ạ. Rồi cái này phải đáp án rồi. Này phải giao án rồi. Ai mà đều phải ép đâu đâu. Nó cái này. Đây, Quincy chữ đầu của mỗi tên tác giả này đúng không?
Quincy này, Barson này, Westmore này. Q sẽ theo từng tập 1 QBC, QBW. Đầu tiên sẽ là QQ này, Q là 7. B sẽ là 2. W sẽ là 3, 723. Ấy. Bạn đây mẹ đã có đồ 5 năm rồi. Từ từ về cất đồ à? Ui, về nhà xa quá. Từ về cất đồ, về cất đồ. Ông chú ơi, không đi về đi, đừng đây làm gì. I have things to do, and this is not the right way. Không như vậy à? Như vậy rồi anh em ơi, bắt được phải đây rồi. Em đầy đồ rồi, game ơi cho em game về em cất đồ cái. Thế thì đã shotgun rồi nhỉ? Đây tôi thấy shotgun rồi này. Ngon, shotgun này ngon hơn này. Từ từ về tường hầm rồi đã. Did you read me, Anderson? I read you. Have you had our frequency this entire time? Eavesdropping is a big part of the job. But no, I got it from your partner. Anderson, look for a fuse to replace the blown out one in the fuse box. That should get the power going again. Yeah. On it. Another locked box. Cái gì đây? 1. Số cạnh à? Lại hình học anh em ơi. 1 2 3 4. 1 2 3 5 6, 1 4 6 à? Ấy, đơn giản. Ui, có bóng choáng. Tuyệt vời đấy, hết mẹ đồ rồi, đánh đặt nữa. Tuyệt vời quá. Tuyệt đấy, đẹp tuyệt đấy. Bóng choáng anh ơi, không đâu, đây smoke à? Đúng không? Đây smoke hay gì? Đây bóng choáng. Cần cái ấy cơ. Cần cái xếp house cơ. À, Casey anh em ơi. Súng chắc Casey rồi. Cháu Casey rồi. Hiểu sao cho đạn 308 đéo. Casey, is that you? Hold your fire. Ngoan nhá. Tôi đi mở cầu chi đã. Đây. Đây rồi anh em ơi. Cắt lên số căn nào. Không xảy đấy. Cút vào đây. Ôi cút. Hôm nay vô dụng rồi. Cắt cái này cần không được. Cắt tạm đây ạ. Rồi tôi sẽ lên lấy khẩu ấy. Cái gì đây? Anh khiếp sợ giả phá thân cây. Sợ quá. Màu choáng này. Ui, thế là những kiểu pháo sáng ấy, nhưng mà nó mạnh hơn đấy, nó rộng hơn. Choáng này, cái tôi cái tên này vẫn cần đấy, tên này bớt mặt nó. Tôi nghĩ là nếu mà cái này thì đánh nhau trong chỗ hẹp hẹp này thì thôi, cất cái mũi tên đi, dùng sang khẩu kia. Lên sao gặt à? Đánh nhau trong chỗ hẹp hẹp này thì không nên dùng mũi tên anh em ạ, làm đoạn lâu lắm.
Đây, mút em sao khăn mút giúp ạ. Đây rồi, đây I'm sure Sheriff rồi. Blake wouldn't mind me borrowing this. Đánh luôn, phiền không phiền cái gì. Một băng là 6 viên này. Ok, chỗ này xong rồi đấy. Chúng ta sẽ cất đồ cho tối thế. Đấy, này con đầu đây. Đấy con đạn. Đi không để đâu cần đâu. Qua đi. Bắn gần. Gần đéo cái này. Đây đấy tôi sẽ mang theo vào sáng này, hợp lý đây. Đấy. Cần súng này được rồi. Cầu ở chỉ đến 3 ô lận anh em ạ. Ở chỉ đến 3 ô lận. Đá không cần đâu. Tôi sẽ sắp xếp đồ vào đó. Trang bị nhanh này. Đây đi. Áo sáng này. Đây phát này. Bom này. Căn này. Tập đây. Đâu? Căn tập đây. Áo sáng sẽ là spa để máu cho vào ô trên này. Đây. Tập đây đi. Đây đi. Đấy. Ok ngay. Lưu cái. Rồi, đầy đủ đồ chơi anh em ạ. Chơi lọ. Tôi nhớ đoạn này có một đoạn xuống đi sâu nữa mà nhỉ, đúng không? Hết rồi. Nhìn nhầm. Của nhà xác anh em ơi, đi phải ra xuống đây là nhà xác mẹ rồi. Nó khái niệm tử thi này. Gì này? Tôi nghe tiếng ông cháu nhá, ông cháu nó thở nhá. À mình thở. Lại nữa. Không có gì. Xác này. Cửa lại, cửa là mở 2 chiều anh em ơi. Cái gì kìa. Ôi chết hết ạ. Đây là chỗ lúc đầu mình khám bị tử thi của Nightingale đây. Khám hiệu cả cây siêu luôn kìa. À đây rồi, anh dài rồi. Hey, Anderson. Like what I've done with the place? Could use a bit more glide. Funny. Stay put, Casey. I'll let you know when it's safe. I'm not going anywhere. Trời ơi, bây giờ mình cần tìm cái cầu trì. Cầu trì ở đâu? Wow. How are you holding up? Don't give me that worried look, Anderson. It's a flesh wound. Gave me a chance to have
A nice Hai thằng Scrap hóa thành Casey rồi. ex-wives. Nó giết hết người ông đội cảnh sát. Agent Estevez, I mean. Making new friends, huh? I'm jealous. À Casey STVS You hai vợ sure chồng you're à? okay? Yeah, I'm fine. What's the situation on your end? Anh cho em vào với. Đứng ngoài này sợ lắm. Lại suy đoán thôi. I can tell something is wrong. What's happening to Casey? I'm a goner. Swell. A shadow crawling under my skin. In my head. Call my ex. Tell her I'm sorry. À vợ cũ à, STVS là vợ cũ à? Terminal case, Casey. Casey chết rồi. What is wrong with him? Từ. He's hurt worse than he says. He's scared. Casey đã tử vong à? Casey đã tử vong. Điều tra cái. Câu chuyện đúng không? À. Có cả thùng giáo phái ở tận trong đội cảnh sát cơ mà. What happened at the hotel? Wake was telling the truth about the cult being after him. That thing, the dark presence, it's real too. I saw it. A fucked up monster cloud. Wake tried to warn me. It knocked me out. FBC found me in the woods later. Watery turned out to be a good lead. Found the clicker and the cult. But the horror story's changing reality. Like Wake said it would. Logan, she's, the story claims she died here. But we can stop it. Wait, Saga. What do you, Logan is gone. She has been. Đến Casey cũng bị những câu chuyện lần này. Casey's affected by the horror story Đấy, too. bị ảnh hưởng thôi. I'm fighting for them all now. Căn bản là mình có một cái gọi là khả năng tiên tri anh em, khả năng suy đoán và tiên tri ấy. Gen của dòng họ là Anderson ấy, nên mình không bị ảnh hưởng về câu chuyện đấy. I'm gonna fix this, Casey. Nhưng mà mình kiểu vệ binh nhỉ, chống lại của thực thể bóng tối ấy, là dòng họ Anderson All đấy. of it. Ai cũng I chiếm just hết need to rồi. get the power back on first. Yeah, give him hell, Anderson. Just remember, some things in life can't be fixed with a light switch. As for the power problem, here, I found a fuse on those poor bastards there. Ngon, I'll take care of it. xin luôn, từ nhá, ở đây có nghĩa thủ đấy. Nghi lắm. Bật tiền về mấy cái vợ sống dậy như zombie ấy. Mày ra đây. Anderson, good news, bad news. You can get to the cell block now, but the shaded hostiles that were in there are on the loose. Ui, Thanks for the còn heads up. mẹ mình khoãi lâu rồi anh em ơi. Nào, mình đang chờ chúng mày đây. Nó đến đấy không? Úi dồi ôi. Ở đây. Em được chết chị ơi. Đó này, bố mày. Hello anh dài. Hello anh dài. Hello anh dài. Ủa vào đây. Ông ơi, không bắn hộ tôi đi vậy ông đứng ngồi làm gì này? Cầm súng đéo bắn hộ mình luôn. Xuống thêm vào. Thêm thì vào đây. Tao có rất nhiều đồ chơi cho chúng mày đây. Ôi anh em ơi.
chạm đi. Ấy ơi chị ơi. Where'd it go? Ui rồi. Mày này chết à? Chết à? Situation is under control, Estevez. Coming back up. Copy. I'll wait here. Mẹo khôn một cái tay. Rồi hợp lý rồi. Quá có phần ngon vãi. À, tôi dùng cái nỏ để bắn cho đéo bao giờ mới chết nó. Dùng cái nỏ thôi bắn một viên nạp mất 15 phút. Nạp xong nó phải tiễn tôi mẹ isekai lên thiên đàng mấy lần rồi đấy. Hộp giày này. Từ lấy thêm pháo sáng ạ, sáng ngon vậy. Cất tôi đi à. Hiện tại mình lên trên kia đúng không? Gần mũi tên không nhỉ? Gần rồi. Cất tôi đi nhỉ? Cất kề đi. Đấy, nhau tầm xa rồi. Cứ nỏ à, xung em phang. Đấy, sang khúc này đây. Hợp lý. Trang bị nhanh này. Bây giờ mình sẽ gặp ấy đúng không? Đi mở khóa. Over here. Behind the counter. Phía sau quầy. Có gì ạ? Cramped in that closet. Wish me luck. According to the luck and probability department, it's statistically bad luck to wish people good luck during a crisis. Thanks. Ô, mở sẵn rồi này. Saga! Fucking FBI, FBC, your government fucks all fucking this up for Đi us! mồm mấy thằng giáo phái này. Let us the fuck out! You're the leaders of the cult. You're not going Dị anywhere. giáo đây. Wait will ruin everything. Get rid of him, Saga! You fucking shut me. Typical government stooge. Let me out so I can kill him. Alan đâu rồi? Fucker! Alan đây. You come to our town and act like you know what you're dealing with, but you have no fucking idea. Đây nó chửi mình là mình không biết gì ấy. Đến đây chả biết gì, các hành động kiểu vội vã không suy nghĩ. We can take care of this. We've been preparing for this. You wrote Logan into the story. You told me yourself from the dark place. Listen, Scratch is coming. He's close. He's almost here. My daughter is dead because of you. She's a child. What the child. fuck is wrong with you? I'm trying to fix this. I will fix this. I'll save everyone, but we're running out of time. I need the clicker. Tôi nghĩ đi mẹ đéo nên đưa thằng này mới là Scratch anh em này. Thằng này nó mới Scratch. Còn Alan hiện tại vẫn đang bị nhốt mà. Không phải đưa đâu anh em ạ. I have the clicker. You will fix this. You will save my daughter. Promise me. Yes, I promise. Ôi mẹ đưa nó chết đấy, đưa cho nó chết đấy Saga ơi, đừng có đưa cho nó. Không sự lựa chọn không đưa nhỉ? Give it to him. He's a fucking monster, Saga. Thấy không? There it is. We've been waiting for you, motherfucker. I'm gonna fucking destroy you. Ui. Chết luôn.
Ui, ngầu quá, ngầu quá. Ui, ngầu, ngầu đét, ngầu đét. Một chạy đi còn kịp. Chạy mẹ đi còn kịp. Ui, xong. Các bạn thằng này mới là Scratch này. Shit. It's Scratch. He was pretending to be Wake. The plan is fucked. Estevez, come in. Scratch is here. How do I stop him? Bad news. The containment unit isn't prepped, but the light array should affect him. How do I activate the lights? I can turn them on from here, but you need to prime the 3 power cores first. Ủa, bác cái gì? Following SBC generator fuse. À, một đỏ rồi, mình không có đỏ đây. Cái gì? I found the lights. Rồi anh ơi. À được. Yeah, nó sẽ thoáng. Mở lên. Got one. Nhá. 2 more to go. Rồi bắt em đấy. Ui đi. Ôi tao biết. Found the lights. How do I activate? I can turn them on from here, but you need to À prime biết the rồi. 3 power cores first. Following Ui SBC rồi. generator fuse. Ui rồi. Anh ơi, hai em anh ơi. Nhanh lên Saga ơi. Rồi. Another core activated. 3 lo anh em ạ, có 3 lo. Doing great. Ui ôi. Phải điên. Ui nhanh. Ui, đỡ đánh ạ. Thôi, không biết ạ. Rồi. Tuổi gì? Rồi cháy thì anh tỏa sáng anh nhá. Scratch was here. He'll be back. What the fuck do Thấy we chưa? do now? Trước giờ mình gặp và kiểu tra khảo là thằng Alan giả anh em ạ, nó chuyển từ thể bóng tối luôn. Hết chuyện chưa mà. Kéo nhanh vậy. Imo được thả rồi này. Em tra chết rồi. Tra tử rồi. Vậy bọn giáo phái là nó muốn tiêu diệt Alan đúng không? Không phải ấy. I'm sorry about your brother, Elmo. Yaakov was all heart. He always went along with my ideas, no matter how stupid Giết luôn, they kinh were. thật. Always happy to help. I got carried away. I never think things through. It's my fault. I realize it's a bad time. But I need you to tell me Đây là everything tôi nghĩ là about the mình sẽ hiểu cult rõ of hơn the về giáo tree. dục cây ấy. Đây là lãnh đạo. Cult is my craziest idea that ever worked. Look, what kind of a cult calls themselves a cult? Exactly. We protect Water in Bright Falls. We're the good guys. A secret neighborhood watch. À, mà là cảnh vệ của cô điên ấy. That was the idea anyways. Kiểu chống lại thực thể bóng tối kiểu vậy. We've always known Là những about việc the mà horror kiểu inside tâm linh the mà cảnh sát không thể can thiệp vào được. When any Taken come out, we Đấy. kill them. You don't Chống turn quỷ dữ. people into Taken.
Như ở mấy thầy trừ tà ấy, chống quỷ ấy, chống tâm linh ấy. Thì bọn ấy cũng vậy, kiểu dạng mấy thằng trừ tà thôi. How long has the cult been around for? Certain folks around here have always known about Cauldron Lake. Before us, it was the Torchbearers. And when I inherited the mission, I wanted to call it a cult. It was genius. Just named it half the work. Made people too scared to go into the woods at night. Business 101. Fear is a great motivator. You were trying to kill Alan Wake. Why? Nothing good has ever come out of Cauldron Lake. The nightmare that hit Bright Falls in 2010 was all because of his writing. And ever since then, pages of his stories are floating up from the lake, and monsters keep popping out. It's all him, Wake. And if we don't stop him, no one will. Wake's evil doppelganger Scratch is the threat we're facing, not Wake. And I will stop him. I've never heard of anyone called Scratch. Thằng Imo và giáo phái nghi ngờ rằng mọi chuyện quái vật các thứ ấy, đến từ hồ phạc đều do Alan mà ra cả. Nhưng bọn này muốn giết Alan, tìm và giết. Thì mang sứ mệnh để bảo vệ khu vực Rifle mà. Ủa, ngầu không? Các trùng ngầu quá anh em ạ. Thấy chưa? Scratch giả vờ là Wake suốt thời gian qua mà. Alan Wake thực sự thì vẫn đang bị kẹt anh em ạ. Nghĩa là cái dòng cái mình chơi sang row của Alan, nghĩa là không phải về quá khứ của Alan bị kẹt đâu, mà hiện tại Alan vẫn đang bị kẹt. Là cái row của Saga và Alan là hai hiện tại đang song song nhau đấy. Saga đang ở thế giới hiện tại, còn Alan đang bị kẹt trong overlap. Tí nữa thì mình đưa mẹ công tác cho nó. Mày có thằng Jacko nó ấy. Jacko và Imo cảnh báo cho mình. Hoặc là một cái giả thiết thứ ba nữa anh em ạ, là Wake và Scratch là một hai nhân cách trong cùng một con người. Scratch kiểu nhân cách bóng tối của Alan ấy. Vớt đắp cửa mở mà. Anh thấy không? Anh em thấy không? Đây tôi ghi vào nhá. Nghe tiếng mở cửa mà. Từ nhá, còn suy đoán nữa này. Ilmo said the cult kills Taken. Is he telling the truth? Surplus deer masks buy in bulk. We've got a floater, a Taken on the shore. Call the gang Yako. We are going hunting. Cult of the tree. Giáo phái là chỉ là những gọi là vệ binh bảo vệ khu vực Rifle, giết những kẻ chiếm hữu thôi. Ilmo is telling the truth about the Giết cult. những quái vật đến từ bóng tối. They really were fighting the Taken. Chứ không phải là cùng phe với thực thể bóng tối. If the cult is killing Taken, then why did Nightingale turn into one? Private party, invitation only. Wrong time, wrong place. Time to go, Yako. A job half done isn't done at all. Nightingale became a Taken because the Bookers interrupted their ritual. Nhà Booker nhà nào ta? À đây. Yeah. Giáo phái đang làm nghi lễ để giết thằng bị chiếm kẻ Nightingale. Thằng ấy bị chiếm hữu rồi mà nhà Booker lại kiểu nhìn thấy không? Thế là làm gián đoạn cái nghi lễ. Thế là trục xuất thôi. Trục xuất ra khỏi người Nightingale chắc thế. Đây rồi. I assumed Wake escaped the dark place. Is it possible he's still Có khi nào đột nhiên nó vẫn còn ở đấy mà. Apple in an ocean of darkness. Gone diving. Note from my editor. You're using the wrong tense. Trapped in a loop. My friends will meet him when I'm gone. Wake is still trapped in the dark place. Maybe he always was. Rồi, thấy được này.
Wake is trapped in the dark place. He's been reaching out, communicating with me in the overlaps. Đào cái thân cây đây. Oh. I think I wrote them up. Hmm. I remember writing an endless amount of pages. When this happened before, the pages were being sent from the dark place to help me. Maybe the same thing is happening here. Nào, phải làm việc ngoài đây. Đây đúng không? Chú ân. Tổng rồi này. Đúng rồi. Giáo phái đang muốn tiêu diệt Nightingale đây, vì Nightingale đã trở thành một cái chiếm hữu mà anh em. Lúc đầu là mình chơi vào vai một thằng bị chiếm hữu đấy, bị kiểu bị nhập ấy, bị nhập, quỷ nhập. Đâu nhỉ? Đây. Đúng rồi, bên này bên thứ ba độc lập này, giáo phái theo bên độc lập. Thì sẽ có ba phe anh ạ, một là thư thể bóng tối này, hai là giáo phái thân cây, ba là FBI là bên mình này, bên cạnh này. Họ tin là giết Wake sẽ chấm dứt mọi chuyện ấy, thế là mới săn lùng Alan. Ý thức giáo phái này, đây rồi. Của anh Imo, bảo vệ Brifo cũng bị bớ tù. Sao không để làm anh mối gì nhỉ? Đây có gì không? Nó rơi ra cái gì không? Có gì rồi? À đấy. Ui. Như ông nhìn dáng nước anh em, nhìn dáng nước ngoài xem như kiểu zombie ấy. Sợ vái. Ra toàn thấy máu me này. Để cho tấn đấy. Bây giờ mình sẽ sang bên này là nói chuyện với Casey và Scratch is Wake's double. Activate. He tricked us. He almost got the clicker from me. The whole plan has gone out the window. How could we get this so wrong? Textbook boondoggle. Còn không tin nữa. You said it, Anderson. It's a shit show. So what's the plan? The FBC usually handles stuff like this, right? Any thoughts? Hold up. You brought a paranatural object in here without telling me and then almost handed it over to a hostile entity? I didn't know if I could trust you. That was a mistake. So was believing Scratch. But it's not too late. I just need to understand more. You got that right. Let's start acting like we're on the same side, yeah? The horror story's changing reality. It made it so my daughter died here, even though she's supposed to be back home in Virginia. Do you know if that's... AWEs are localized distortions of reality. The area outside town might not be affected. Sometimes they expand, sometimes they fizzle out. If we can make sure it's the latter, your kid might be fine. The whole thing is a nightmare.
I can't let my family be torn apart. Having family isn't easy in this line of work. Chiếu đèn này, chiếu đèn này. Chó chưa. Alternate realities threatening their existence. My ex-wife couldn't take it. Karen, Vợ cũ của tôi. you're better off without her. I know I am. Sao vợ cũ của tôi? Cái con này nói vợ cũ của tôi. So tell me thế. what I'm missing. The FBC must know something. Good news, we have Bureau intel on all of this. Bad news, it's highly classified. Good news, consider yourself deputized into the Federal Bureau of Control. mất Here's a key to the cell where we keep the files. Rồi, chìa khóa. Happy reading. Bây giờ mình sẽ về chỗ cục điều tra liên bang để lấy thông tin về Go về team. về những bí mật ở khu vực rifle này. Được đấy. Rồi. So the cult of the tree actually kills Taken. They were on our side, even if their methods are misguided and criminal. It looked right from where we were standing. Nothing's what it seems in this case. Too many stories contradicting each other. Too many versions of the truth. You really don't remember Logan living in Virginia with me and David? I remember you and David having problems. You needed a break. Đây à, You câu and chuyện mình Logan ly hôn moved ạ. to Watery and Một chuyện đến Watery, xong then, rồi Logan chết ạ. Chết đuối. then Logan. Well, that awful thing happened. After you came back to work, I thought you'd be the perfect partner for this case. If you were willing to return to the area. Okay. That's enough. We have a lot of catching up to do after this thing is all over. Everything is different now. My family, me, the whole fucking world. I'll buy the coffee, Anderson. Partners to the end. Được, uy tín nhá. This case is Có sự tốt one đấy. for the Có sự books. tốt đấy. I see what you did there. Ông này còn có cả một cái chuyện riêng luôn mà. Alan viết được cả chuyện riêng luôn. Tên là cây sĩ án mạng luôn. The story is changing your memories. What you're remembering is fiction. Logan is alive. I'm not divorced. We never moved here. Hay khi là cũng giả thiết là I remember the truth. bà này bị mất trí nhớ không nhỉ? Wake or scratch, Thực ra là đã ly hôn rồi whatever và that Logan was, thì đã chết rồi. said the story could be used to attack us. We all need to question what's real. With that said, how do we know the story isn't giving you false hope? I can't convince them. I just need to change the story. Scratch pretended to be Wake to trick us. He almost won me over. I should have trusted my gut. Had a bad feeling about him when we found him at the lake. When that insane monster cloud came at me in the woods, I saw a face inside it. Wake's. I think he was always a monster. Always Scratch. This is the kind of case my ex hated. The ones Vợ that cũ, lét à. Vợ cũ. That's funny. Điều tra cái. Đã điều tra rồi. Câu chuyện. The dark presence is vulnerable against bright light. At least that makes sense. Mà sao nhìn mấy thằng giáo phái như kiểu bị thực thể bóng tối chiếm hữu anh em ạ. Nhìn nó cứ mờ ảo. Trông như mấy ông cháu bị chiếm hữu vậy. Bị ám vậy. Nào, lại suy đoán về Scratch này. Scratch was pretending to be Wake, manipulating me. What does he want from me? No, I'm in control here. Nhập vào luôn It's này. my mind place. He's powerful, too powerful. Không Just his thể presence suy here đoán được. makes me feel sick, like a wave of terror through my head. Nó nhập vào đây luôn ạ. Nó vào được cái phòng ký ức của mình luôn. Bá vãi. Áo trình luôn.
trông mấy ông này như kiểu zombie ấy nhỉ? Để làm gì? À, kiểm tra các tệp tin trong buồng giam bị khóa. Là ở đâu? Quay. Đây đúng không? À, buồng giam bị khóa. À, là cái buồng giam đúng không? Khu giam. Đây. I'm gonna deal with the situation, Elmo. But the town will need protection until we sort this out. I could use your help. Right. Ôi, thế mình giết mẹ nhiều người thuộc giáo phái lắm rồi đấy. Whoever's left. We won't let these fucking monsters hurt any more of our people. We'll do my brother proud. Thank you, Elmo. Mẹ mình đỡ tay giết bên giáo phái rất nhiều lắm rồi đấy. Chết dở. Khổ thân mấy anh giáo phái bảo vệ tự chân tôi cũng bị giết. Chết oan. Ra trong này đúng không? Bên này. Wake isn't the first person the dark presence disguised itself as. What the hell is a para-utilitarian? The lake is a gateway to the dark place. Đúng rồi, cánh cổng là cái cổng dẫn đến tăm tối thì biết rồi. Cái hồ. Trong trại giam khoảng mẹ bong phong lập kế hoạch này, kinh không? Mở cửa. Đấy, để muốn đóng cửa vào. Để sẽ điều tra này. Bây giờ tôi nghĩ là mình sẽ phải xuống hồ đúng không? Để vào thế giới bóng tối, nơi mà Alan vẫn đang kẹt. Zabara, Zucker. Doesn't make sense. I need to know what information I can still trust. À, trước đây Work cũng dùng công tắc rồi, thay đổi thực tại rồi. Xong cháu nghịch thế. Rồi. À, còn STV cũng bị công tắc này. Đây, hỏi. Scratch told me the clicker can be used to change the story. Does that match your understanding of this thing? Yeah, the light switch is a paranatural item, maybe even an object of power. We have verified reports that Alan Wake was in possession of it during the AWE here back in 2010. Definitely has power. We know that much. I can come up with a plan. I always do. I have a plan. À, cách mới đi đây. The clicker can fix this. But I can't use it without Wake. Tor knows about this stuff. Maybe he can help. Mà bây giờ chỉ có cách là vào trong thế giới bóng tối thôi. Vốt chỉ còn kẹt từng đấy mà. Đây đúng không? The clicker amplifies any changes to reality suggested by a piece of art. Makes them permanent. Sử dụng với tác phẩm nghệ thuật để khuếch đại hiệu ứng thay đổi thực tại. Bây giờ gặp Alan, bắt Alan viết lại câu chuyện xong rồi để công tắc đây thôi, để thay đổi thành thực tại đấy. Vì hiện tại là cái thực tại đang bị ảnh hưởng bởi câu chuyện của Alan quá rồi. Phần Alan viết lại câu chuyện và ấn công tắc cùng lúc để thay đổi toàn bộ câu chuyện về đúng giống với thực tại luôn. Wake told me the clicker would fix this. But Wake was actually Scratch. How can I trust anything he said? The artist must conclude his work. He rides a storm on your piece.
Wake up and smell the danger. We told you already, kiddo. What Tom said about the light switch is true. Don't let the story confuse you. You need him to write the ending you want. The clicker can make that ending come true. But we don't have Wake. Everything we knew about the clicker was true. He wasn't lying. Wake is still in the dark place. How do I get him out? We live and breathe rock and roll. From the silence of screams. Ông chỉ cho cách cứu, đừng có nói rock and roll nữa. The clicker can amp up other works of art, not just Tom's writing. Anything created with passion. The dark power of the lake will make it creep into reality. But if the holder of the clicker believes in the art, they can make it all come true in the flick of a switch. I can use the clicker without Wake. Only Wake's writing can change the horror story. But I can use the clicker to change something else. Like getting Wake out of the dark place. Cái kỳ ở đây vẫn phải đưa thằng Wick ra khỏi thế giới bóng tối thôi. Tìm khách vào ạ. Tôi nghĩ là tôi phải xuống hồ rồi. Một công tắc này. I will use the clicker to change reality and bring Wake back at Cauldron Lake. I'll need the right work of art, but that won't be a problem. Okay. À bây giờ mình sẽ dùng công tắc ở hồ vạc để kéo Wick cái trong thế giới bóng tối ra khỏi đây đúng không? Được không nhỉ? I just need to tell the others what to do and fix everything. For good. So we need Wake to fix the story, right? That hasn't changed. So here's what I have. Wake's still trapped in the dark place, under the lake. I think we can use the clicker to get him out. But first, we need a work of art. Something other than his story. And that'll get him here. I'm not filling out the paperwork for this one. Nhưng mình vẫn cần một cái bản thảo viết về việc Wick ra khỏi hồ. Không đến cái chỗ hồ này ạ. Cầm bản thảo và ấn công tắc đấy. Không cần phải diễn nhân mới dùng được. Mình cũng dùng được nếu mình tin tưởng vào cái bản thảo mình đang cầm. Ôi mẹ. Chưa phải lúc. Not just yet. Thì độ này kết game mà. Okay, Anderson. Kết game anh em ơi. Bây giờ tôi sẽ phải sang row của Alan nữa. Chết sợ. Phải sang cầm tay đây. Từ hiện tại sắp đến kết game rồi anh em ạ. Lower floor, hộp giày, phòng nghỉ, phòng tăng trưng, phòng thử đồ. Sọt khăn. Ôi, dưới nhiều lắm, dưới nhiều đồ lắm nhá. Từ xuống tôi lút đồ à. Đoạn này là sang kết trò chơi, kết game rồi anh ạ. Sắp hết game rồi đấy. Rồi là sang row của Alan nữa. Chơi ạ. Nên cũng không dài lắm. Nhanh chưa gì đã hết game rồi. Độ thế nhỉ? À phải nghĩ cách quay game mới, quay game gì đây? Giày này. À đây. Tôi về đây á. Tôi sẽ về sang bên ấy đi. Đâu nhá. Cái solo rồi. Có à? Tôi nhớ đây có một cái xô nước mà đúng không? À sao cầm tay đây có một cái này. Mục. Thùng chứa, phòng tăng chứa có một cái thùng chứa này.
À đây đây đây. Bên này có một cái này. Quẻ. À đây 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 đây. Ở đâu? Mở rồi sao? Đây tôi mở rồi đúng không? Đây số khăn có một cái này. Đủ đồ không? Đi đã bị chớ không? Bên này có không? Đâu? Có biết nào lừa à? Đây rồi, đây rồi, đây rồi. Rồi, xong một cái này, lại đây đúng không? Đây. Lúc đầu bắn nhau đây không thấy nhỉ? Từ con này nữa. Con này. Đây. Đấy, được giấu rồi. Rồi xong rồi đi lên thôi. Đi đấy. Rồi không có xôn nước nhỉ? Tôi sang row của Alan phát. You were the better Koska. Much better than me. Bây giờ tôi nghĩ mình sẽ phải ra ngoài này. Về lại khu vực nhà đây này. Đây là sô của la công đây mà có này. Mưa không về nhà mà chú với bà đứng đấy khóc vậy. Ông cháu đang ngó hóng xem có súng, tiếng súng nổ đây mà. Đây rồi. Đây rồi. Xô đâu cái xô đâu cái xô đâu cái xô đâu. Poor thing. Sơ đấu rồi. Đây rồi anh em ơi. Vài vết. Tiêu nhanh cái. Mẹ thằng Scratch dám vào cả mẹ trụ sở cảnh sát để đánh luôn mà, cướp ấy luôn mà, kinh thật, bước luôn. Rồi tôi sẽ phải lên cái tháp Parliament đúng không? Cái nhà ở trên này. À, kiểu hạng trong sống được quả tháp trung tâm này cũng giàu phết đấy, đùa đâu. Trung tâm thành phố New York luôn. Kiếm hạng trong khá kiếm phết. Khổ nỗi mẹ không.
Không phải ông chồng viết chuyện kinh dị, bây giờ viết chuyện tình đi cho dễ. Cứ viết chuyện kinh dị làm gì, thành mẹ hiện thực rồi, khổ quá luôn. Vào sáng là phải ít đạn anh em ạ. Nãy giờ bắn một viên dùng mẹ rồi. Là mạnh phết đấy. Đốp đốp luôn. Ui tối quá. Return. Chương 6 anh em ơi. I needed to get inside the manuscript. Ở chỗ bây giờ đã vào là cũng có một phòng này anh em ạ. Đéo biết để làm gì. Đéo vào được. Có cái key của con râu thì vẫn không cho vào. Rất là dỗi. Cái gì đây? Cô sẽ nghĩ rằng tôi đã bị thay thế bởi một bản sao độc ác, nhưng tôi đã gia nhập một giáo phái và tôi thích điều đó. Từ Barry Weller gửi tới Alex Weck, vợ của Alan này. Làm việc với nhà Anderson. Có phải nhà của Saga không nhỉ? Barry Weller. Barry Weller là ai? Nhắn tin vợ mình này. For months after Ellen died, I didn't leave the apartment. Sao mình chết kia? Qua đời kia. I was flattened Vợ xinh phết. by the confusion, Ngồi xuống lấy ghế mà ngồi anh. shock, Alice's work had consumed the apartment. the Her Vợ whole là họa life. sĩ. fear. I could barely get out of bed. Barry Wheeler started visiting. Part 1. He even Tập cooked me phần 1. meals. Tình yêu là sự yếu đuối. I couldn't stand the guy when I first met him, but he's a better friend than I gave him credit for. Để gặp anh nào đây? He still checks in, even after he moved out west. Vào mà tập 2. Ui, Scratch anh em ơi. Đọc Scratch này. Nhà làm tivi thế. Nhà không phải là chiếu phim đâu, lắm tivi thế, lắm màn chiếu thế. Nhà như cái studio. Anh à, chót đây có biến này. I couldn't get in. I was missing something. Chót tôi nghĩ là có biến đấy. Sang đây chưa? Lại ngắm vợ phát nữa. Phần 2. One morning, I saw a deer soar past my bedroom window. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below, and I saw a little girl crying. Like losing that balloon had just ended her whole world. It was the perfect image of the horror of caring. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera.
Xem không nhỉ? For months. À, After tôi chắc xem lại rồi. Đây nữa này. Đây phần 3 đúng không? Ngon quá. There was something in the dark. Something I needed to see, to show. The more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. I submerged myself in it. I only went out at night. My search became obsessive, but I still had no idea what I was looking for. Lại hết. Nửa vời chứ nhỉ? Hỏng phần 4 quá. Chị gái là phần 4 đâu đấy? Phần 3 rồi. Cửa lại phần 4 hay sao đúng không? Đây. There's a world hidden behind ours. A dark tide ebbing and flowing against reality. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot, put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. Hết rồi. Phần 5 chị ơi, phần 5 chị ơi. Và trong lú não lắm. Đây à? Đây phần 5 đúng không? Alice had turned the bathroom into a dark room. Chỗ này rửa ảnh anh em này. Có cái gì đâu. I had to be at the scene to see and xong understand rồi. it in order to change. Thử không? Có gì không? Không có gì này. Từ khỏi phần 5 rồi anh em ạ. Trong câu chuyện Alice The door đang wouldn't kể. open. Vợ mình đang kể đâu nha. Vợ không chiếu mẹ một tivi cho nó nhanh, chia mấy tivi nữa. À đây, vào đây rồi. Đây squat này. The full manuscript of a novel. Return. A horror story about the dark presence escaping from the dark place, taking over Bright Falls. I couldn't remember writing it. I had not written it. I would never write this. I knew who had. Scratch. A monster with my face. If this story came true, Scratch would get out, people would die. Destroying the manuscript, it wouldn't stop it from happening. I would have to fix it, edit it. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in Return. Not yet. I'd write her in. Try to stop Scratch within the limits of the whole story. Tạo ra nhân vật Saga để chống lại Squad ấy. It was taking too long.
I had not reached the end. Chưa kịp viết tận cuối, giết luôn á. Scratch stopped me before I could finish my edits to the manuscript. The memory of my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there, at Parliament Tower, undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. Viết tiếp nào. Zane had said we worked on Return together. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit. He had guided me to 2 murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. Lại về đây rồi. Đoạn này ngập nước rồi này. Khởi đầu 7. Cái chơi tiếp này anh em ạ. Chương kia thì tôi sắp phá đảo rồi. Chương kia là đoạn cuối rồi. Chương kia tôi mà chơi tiếp là vào cái vách đấy. It was locked from the other side. Đã là biết đo đúng không? Anh cánh cửa. Quý ngay cánh cửa. Ui, trong bóng tối rồi. Chắc có cảnh ra không? Biết tao là ai không? Tao là chung cuối đấy. I don't have time for this, so let's get over with. Tell me, was this all fake? A show? No one said otherwise, Mr. Wake. It was to indulge you, but we can stop pretending Nhiệm vụ now. to như nào nhỉ? Cái tay phải của Scratch hay như nào? Oh, I wouldn't go that far. I don't even think you know who's under your mask, but you know how to make things difficult for yourself. All these rules, endless, convoluted loops you insist on going through. You are so lucky, you know. There are so many people helping you. Armies of people. Myself. Your wife. Alice. I need to get to her. She's in danger. She is. Because of you. And so is someone important to me, someone you pulled into this. You keep opening doors. Peeking in. Reaching through to get what you want, and that puts you in my path. I don't know what you're talking about. I have to go now. Maybe you will make it through this time. Điều khó hiểu thế. This has gone on long enough. This and our night springs. It was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. The next time we meet, the circumstances will be very different. And you would do well to return the favor by playing your part. Or stay out of my way, Mr. Wake.
you say? Phải không? Door, Zane, the masks were finally coming off. Was it a sign I was closer to escaping? I had no time to waste. Ôi rồi, chưa quay bị lùi rồi. Đường này không đi được đúng không? Tôi nghĩ phải đi vào trong rồi, vòng ra ngoài. Mày anh đừng đánh em nữa. The door boy. wouldn't open. Lượn. Anh đang hơi nhiều pin nhá. Lại anh già đây. Không lắm được quá. Bắt đợi cháu tí ạ. Có check xem có súng đạn gì không ạ? Cái gì mà quay. Vào đài cái đã. Bắt đợi tí cho cháu đài cái. Chỗ đằng trước phải vào rồi đúng không? Rồi vào. Ôi. Jumalauta, that held you close, Tom. Mutta onward, set the granny in the snow. À đây đường này. When the panic is biggest, the help is also near. Door didn't seem happy to see me this time. Fearing the master is the root of wisdom. But don't let the game get you down. He's playing his role. Maybe put him in your films, Tom. Like you have put me. Sehän olisi. What films? I'm a fan of your masterworks. There is Tom the Poet, my favorite, and Yöten Yö is the most famous one, of course. And is it true what I hear, that it's coming back to cinemas soon? Is there a bottom to this rumor? I need to get back to my apartment. Can you help me? Well, planned is half done. You asked me to make sure you won't forget mikä se valokuva oli? The photos your artist wife took. They are waiting in the shoebox in the basement. What you leave behind, Lấy you làm gì? find in front. Cháu đang muốn thoát ra khỏi đây chú ơi. Okay. Thanks, Adi. Tầng hầm rồi. Ui, đóng đường này. Đi về luôn, ra khỏi đây luôn. Từ đường này đường ấy đúng không? Để mình ra ngoài đúng không? Đi kia đi cái gì? Wow. Nào, mấy cháu lại lần vứt cái gì đây? Hộp giày ở dưới tầng hầm mà. Tôi nghe tiếng con gì gầm gừ ấy.
Ra đây luôn, xem tivi luôn. Chưa có lấy hộp giày rồi. Đi tiếp kệ. Đây rồi. Chương gì mà nhanh vậy? Chương gì hết chương rồi, còn tôi chưa bắn con nào cơ. Chưa gặp con quái nào đã hết chương rồi. To get to Parliament Tower, I needed to find a murder site. Zane would know where to find one. Tìm trên đúng không? Thôm trên này, khách sạn. Ocean View rồi. Mấy anh ơi tha em với ạ. Cuối game rồi, tha em đi ạ. Zane's room, 665, was upstairs. The elevator would take me there. Ôi, từ anh ơi, mấy anh tha em. Úi rồi, làm gì? Tao lên đấy, bye bye chúng mày nhá. Rồi, sao làm đây luôn, vào luôn. Mẹ cửa vào. Something told me Zane wouldn't be happy to see me this time. Giết ai đây? I'm in control now. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. You stopped writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out. And then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. A visionary. I mean, it was art. But then, when he finished, he took return and left me behind. Lừa luôn. Đi bị cú lừa. So is he. I know I fucked up. Bị lừa rồi. Bị lừa danh ra ạ. But you can still catch him before he gets out. Before he gets to your wife. When you get to him, don't hesitate. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema. Rạp phim à? Bây Where giờ. my film Nightless Night is playing. Ui giết luôn. I told you not to try anything. Rồi bây giờ phải đến ra phim anh em ơi. Đến cứu vợ mình thôi, trước khi Scratch sờ được vợ mình. Đéo được. Rồi, có vật rồi. I had to find the movie theater Poet Cinema. The next murder site was there.
Zane had created the film in tandem with Return to escape the dark place. Lại húi vợ mình chết dở. Được không? Đây đưa ra ngoài mà. Xe máy xuống rồi. Đường tôi lấy khẩu súng ăn nòng dài đấy. Từ bây giờ phải đi xuống dưới nhà, đi ra ngoài, đi ra chiếu phim của thằng Tom Jane này. Xe máy đâu nhỉ? Đây đúng không? À đây. Xuống lại gặp mấy ông cháu manh động này, mệt lắm rồi. Phát mồm rồi. Thôi anh ơi, mấy anh ơi. Ôi, sợ thế. Ok à. Ok, vậy tập thứ 8 của anh Nhân hôm nay sẽ kết thúc đây anh em nhé. Thì tập sau chúng ta sẽ đi cứu Alice Wood, vợ của Alan, khỏi bàn tay của Scratch. Cũng như tôi nghĩ là đoạn đấy là cứu vợ xong là mình sẽ quay trở về với role của Saga để kết thúc cái game này. Game tại đây anh em ạ. Thì cái role của Saga hiện tại là mình đã đến cái nhiệm vụ cuối cùng rồi. Nếu mình vào đây mình làm luôn thì sẽ không chơi được role, tôi nghĩ sẽ không chơi được role của Alan nữa. Ok, ba anh em nha, hẹn tập sau giải quyết tốt những gì còn dang dở. Tôi nghĩ là khoảng tập 10 là hết game đấy, end con này đấy. Game hơi ngắn, không dài lắm. Thôi mình sẽ cố tận hưởng nốt cái role của anh Tân anh em ạ. Bao giờ hết role anh Tân thì tôi sẽ sang Saga làm nốt nhiệm vụ cuối là xong game. Thì hiện tại role của Saga là mình sẽ đến, hình như là mình sẽ đến hồ vạc, cầm tập bàn thảo và ấn vào để kéo Alan ra khỏi cái tại bóng tối này, thế giới bóng tối này. Ok ba anh em nhá, hẹn anh em ở tập 9 nha.